Trai tài gái sắc, đôi mình là nhất. Lại trên sớm dưới, đẹp đôi thì có ai bằng. Yêu nhau mấy mùa trăng, đến lúc tình truyền trăm năm. Chuyện này anh quyết cưới em liền tay. Đàn trai bưng mâm, theo sau anh rước em về làm dâu. Ngày lành trong tháng, trầu cao anh sang đeo tay em chiếc nhẫn vàng. Ô dù qua xa em ơi, rượu mừng mình nâng ly. Ngày mình du quý thì gần ngày chỉ một hai ba vô hết ly. Kiều vàng ngựa ô, anh khớp đón em về dinh rồi. Hoa pháo bay nổ tung trời, cùng xây giấc mơ tuyệt vời. Năm sau anh quyết mà làm giàu, cho em sung sướng đến mai sau. Đừng lo sóng gió, chuyện gì mà khó thì cứ để đó anh lo. Trai tài gái sắc, đôi mình là nhất. Lạc trên sớm dưới, đẹp đôi thì có ai bằng. Yêu nhau mấy mùa trăng, đến lúc tình truyền trăm năm. Chuyện này anh quyết cưới em liền tay. Đàn trai bưng mâm, theo sau anh rước em về làm dâu. Ngày lành trong tháng, trầu cao anh sang đeo tay em chiếc nhẫn vàng. Ô dù qua xa em ơi, rượu mừng mình nâng ly. Ngày mình du quý thì gần ngày chỉ một hai ba vô hết luôn. Kiều vàng ngựa ô, anh khớp đón em về dinh rồi. Hoa pháo bay nổ tung trời, cùng xây giấc mơ tuyệt vời. Năm sau anh quyết mà làm giàu, cho em sung sướng đến mai sau. Đừng lo sóng gió, chuyện gì mà khó thì cứ để đó anh lo. Ví dầu cầu vàng mà đóng đinh, anh sẽ đưa em đi về dinh. Anh hứa yêu em mãi chung tình, mãi chung tình. Cầu tre gặp gần mà khó đi, anh sẽ dắt tay em dìu đi. Ô dù qua xa từ đây hết ê. Kiều vàng ngựa ô, anh khớp đón em về dinh rồi. Hoa pháo bay nổ tung trời, cùng xây giấc mơ tuyệt vời. Năm sau anh quyết mà làm giàu, cho em sung sướng đến mai sau. Đừng lo sóng gió, chuyện gì mà khó thì cứ để đó có anh lo. Giờ lành đã đến em ơi, đàn tay càng rượu giao bôi. Quà mừng xin lễ trao tay nên duyên ngày ta có đôi. Bà con đông đúc chung vui anh mang kiều quá rước dâu. Bồi hồi nhân cưới trao tay hạnh phúc răng lòng bắt đầu. Anh mặc vest em thì váy cô dâu. Đưa em lên thuyền qua ta bước chung nhịp cầu. Cơn mưa hạnh phúc đã đưa mình đến bên nhau. Cho hai chúng ta có một tình yêu nhiệm màu. Em đừng có xin tiền mừng cưới chưa vui. Đêm nay ta sẽ đọc phòng hoa chúc bao vui. Tranh thủ ra năm làm thêm cái đám thôi nôi. Xuất sắc em ơi, hai ta là nhất trần đời. Giờ lành đã đến em ơi, đàn tay càng rượu giao bôi. Quà mừng xin lễ trao tay nên duyên ngày ta có đôi. Bà con đông đúc chung vui anh mang kiều quá rước dâu. Bồi hồi nhân cưới bà Nguyệt hôm nay cũng ghé sang thăm. Pháo hoa rộn ràng ly cùng ly mà rần rần. Dàn nhạc sập sình vui cả xóm em ơi. Biết bao nhiêu người mong được hạnh phúc như mình. Em đừng có xin tiền mừng cưới chưa vui. Đêm nay ta sẽ đồng phòng hoa chúc bao vui. Tranh thủ ra năm làm thêm cái đám thôi nôi. Xuất sắc em ơi, hai ta là nhất trần đời. Giờ lành đã đến em ơi, đặt tay càng rượu giao bôi. Quà mừng xin lễ trao tay nên duyên ngày ta có đôi. Bà con đông đúc chung vui anh mang kiều quá rước dâu. Bồi hồi nhân cưới trao tay hạnh phúc răng lòng bắt đầu. Anh mặc vest em thì váy cô dâu. Đưa em lên
lên thuyền qua ta bước chung nhịp cầu. Cơn mưa hạnh phúc đã đưa mình đến bên nhau, cho hai chúng ta có một tình yêu nhiệm màu. Giờ lành đã đến em ơi, đang tay càng rù dao bôi, quà mừng sinh lễ trao tay nên duyên ngày ta có đôi. Bà con đông đúc chung vui anh mang kiều quá rước dâu, bồi hồi nhân cưới trao tay hạnh phúc răng lòng bạc đầu. Hôm nay là ngày 2 tháng 7, là ngày của hai họ chọn ngày lành tháng tốt để tổ chức lễ thành hôn cho hai cháu. Cuộc lễ thành hôn hôm nay, nhà trai chúng tôi có đến để trình lễ rước dâu. Trong lễ rước dâu hôm nay, chúng tôi có đem đến 6 mâm phẩm vật, trong đó rượu, trà, bánh và trái cây, trước cúng tổ tiên, sau cô bác dùng lễ thảo. Và nghi lễ hôm nay, bên họ nhà gái chế cho lễ thượng đăng, cho lễ thượng đăng không có. Chỉ có nhất lễ gia tiên, thứ hai lễ ông bà yên tiền, thứ ba lễ hợp quy, thứ tư là lễ khơi giỡn ông chầu, thứ năm là lễ bái đường, thứ sáu là lễ cáo quy tỉnh họ và rước dâu. Vậy tôi gồm có 6 cái lễ đó. Vậy tôi hỏi ông đại diện bên nhà gái có ý kiến gì hay bổ sung thêm cho cuộc vui hôm nay nó được? Vâng, do nhà trai thì cho ý kiến của bên nhà trai, bên gái thì vì địa phương mỗi người khác nhau thì do của nhà trai thôi. Dạ, vậy thì vậy bác cao mình nhận quà. Vậy trước khi làm lễ thì để xin mời đại diện bên gái khui quà đi cùng nhận quà. Nhau em thấy non nào, anh ơi anh tính thế nào? Về làm dâu miền Tây, em muốn về làm dâu miền Tây. Em ngại gì sớm nắng chiều mưa, thương anh dù cho cách trở vẫn một lòng chung thủy sắt son. Thương em anh đừng sợ khổ, có em là anh sướng nhất luôn. Ơi là ơi họ ơi, có con sông nước chảy đôi bờ. Ơi là ơi họ ơi, nhịp cầu tre lắc léo đưa dâu. Rước em về nhà anh mau mau, tháng năm chờ lắm em xanh sao. Mong ước cho đôi mình thâm nghĩa tình đầu bạc răng. Mà cầu tre chẳng ai đang lấp ló đứng chèo ở đầu ghe. Em thấy rộn ràng nghe hương thơm của lúa chín với cánh đồng thật bao la. Từ tình cảm lứa đôi mình em bỏ lại phồn vinh quen đi trốn xa hoa. Người phương thắm đượm tình về gọi em là cô ba, cô ba nón lá âu bà ba. Không cần phải lấp lánh thứ cô ba cài lạ hoa. Về miền Tây đất nở phồn xa, con nước vẫn xuôi dòng điệu lý bài ca. Ơi hò ơi mình sẽ đắp nên duyên tình, mặc kệ bố ồn ào chỉ yên mình cho riêng mình. Mỗi ngày gà gáy tiếng anh đang ngoài bờ đê, việc nhà và bếp núc đến hoàng hôn lại trở về. Anh ơi ngày phu quy khắp cả sống đều tưng bừng, nguyện trăm năm đầu bạc chứ không có mà lưng chừng. Anh đưa em xuống thăm miền Tây, có cánh đồng xanh, có con trâu còn đang cày cày, có hàng dưa mát trai gái làm chắc phát thiệt tha.
có anh và em sớm mong hai đứa chung một nhà. Nhìn nè nhìn nè. Em thấy mong nào anh ơi anh tính sao hả? Về làm dâu miền Tây, em muốn về làm dâu miền Tây. Có thương là thương cho trọn, em ngại gì sớm nắng chiều mưa. Thương anh dù cho cách trở, vẫn một lòng chung thủy sẵn son. Thương em anh đừng sợ khổ, có em là anh sướng nhất luôn. Ơi là ơi họ ơi, có con sông nước chảy đôi bờ. Ơi là ơi họ ơi, nhịp cầu tre lắc léo đưa dâu. Rước em về nhà anh mau mau, bà cháu làm lễ ông bà hiện tiền đã xong, nay cho cháu một lễ hợp quy cho cô dâu bước ra để ra mắt hai họ. Dạ, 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 dạ. Quen nhau đã bao lâu rồi tình ta càng thêm thiết tha mặn nồng, có anh có em chung lòng cùng xây đắp hạnh phúc ngày mai chuyên đường dài. Nếu thương thật lòng thì đâu ngày chia xứ xa, em thưa mẹ cha em theo anh về cho mình được nên duyên thành đôi. Rang rãi miền quê lối mương cắm câu, đồng xa ruộng sâu lại chi dài dầu. Con em hiền ngoan nơi trốn xa hoa, chịu anh cái tính hiền tha. Đám cưới miền Tây nơi thành đô theo anh về đây, cho duyên tình quê thêm đậm sâu trầu cao thắm tươi. Giấc giá qua rồi mình đám cưới cháu làm lễ bái đường đã xong, nay cháu
ước dâu và hai lắm tuổi xuân cũng đã hao mòn, vào phòng ba chân lo ta sát giai kề, thật tha chất phát đầm tình chàng trai quê hương gì mà tức, phòng gì mà tức. Thank you.
bao năm bên nhau, không mong cao sang, chỉ mong ngày kết duyên cao trầu. Mong cho mai sau ta luôn bên nhau, nghĩa vợ chồng sắc son bền lâu. Từng ngày em ngóng trông, trông ngóng đến ngày em về làm dâu má anh. Đừng buồn, đừng rầu, đừng lo, có em đây mà em hiền. Ba em không khó, anh có chi lo. Em sẽ theo anh về, về làm dâu miền Tây, quên hết nỗi lo, ta sống vui mỗi ngày. Em sẽ theo anh về, về làm dâu miền Tây. Ba em quay anh rồi, em không lấy anh em làm sao. Anh là trai đi giường, em là dâu hiền ngoan, hai ta sống bên nhau quên hết bao buồn phiền. Người miền Tây thiệt tình lắm, thương thì nói là thương, là em lo. Hôm nay Cám Nhanh và Cám Như hai cháu cũng tìm hiểu rất lâu, hôm nay muốn tự kết hôn với nhau. Hôm nay được sự cha mẹ hai bên đã chấp thuận là tổ chức ngày 12 tháng 7 là ngày lành tháng tốt, tổ chức cho lễ thành hôn hai cháu. Lễ thành hôn hôm nay nhà trai chúng tôi có tổ chức lễ rước dâu và có sinh hoạt nhà gái và gia đình để dùng một cái là kinh mật để có đề nghị nghị cho bạn trai thật lớn để chúc mừng hai họ. Rộn ràng ngày thành hôn của đôi ta, cô chú bác dì sao ngày hôm nay có thêm cháu nhau luôn nha. Chần chờ làm gì? Đám cưới tưng bừng ngập tràn làng trên sông dưới vui mừng. Ba má hai bên nâng ly chúc nhau vui hòa chung. Về là về bên anh, băng qua cánh đồng xanh, đồng xa chấm chứa tình em trọn một đời dành cho anh mãi. Về làm dâu miền Tây, quên hết nỗi lo, ta sống vui mỗi ngày. Em sẽ theo anh về, về làm dâu miền Tây. Mà em quay anh rồi em không. Hai con đã quyết định kết hôn với nhau, sống bằng một vợ một chồng trọn đời trọn kiếp. Có phước cùng hưởng, có quả cùng chia, mong hơn trên chính chắn. Sáu giờ bốn sáng. Quay anh em làm sao? Anh là trai đi giường, em là dâu hiền ngoan, hai ta sống bên nhau quên hết bao buồn phiền. Người miền Tây thiệt tình lắm, tình lắm. Thương thì nói là thương, là em nói nghe này, em thương anh lắm lo mình ơi. Em sẽ theo anh về, về làm dâu miền Tây. Mà em quay anh rồi em không lấy anh em làm sao. Anh là trai đi giường, em là dâu hiền ngoan, hai ta sống bên nhau quên hết bao buồn phiền. Người miền Tây thiệt tình lắm, thương thì nói là thương, là em nói nghe này, em thương anh lắm đó mình ơi. Tiếp tục luôn à. Bữa nay này đi có hai cháu ha. Chuyện 7 cũng cho cháu chịu được. Rồi, chuyện 7 cũng chuyện 7 cho cháu chịu được. Rồi, cô dâu mời lấy rượu luôn cô dâu ơi. 305. Rồi, chuyện 7 ơi, nhận cái rượu nhìn ra máy cô luôn ạ. Rồi, dâu ơi, nhìn ra máy. Rồi, 2, 3. Dạ rồi.
ngày kia cũng tốt, anh coi em tính đi kìa. Em đã sẵn sàng rồi, chỉ đợi anh thôi. Em đây nên đã ngoan hiền, túi xuân trao trọn cho anh. Thương anh chất phát thật thà, cầu che kia người anh bước qua. Ta sẽ chung ngôi nhà, đợi ngày ta kết duyên thôi. Trên cánh tay đầy vàng cho tình ta thêm đậm thắm. Có hai bên họ hàng, ta cạn chén rượu giáo bôi. Yêu đến khi ta già thì đầu bạc thì thôi. Xanh dài cô dâu hiền thương ba má của anh. Nhớ thương ba mẹ mình phận con dâu em đã biết. Thêm đứa con thật ngoan hiền, hai bên họ hàng yên tâm. Sống bên nhau thêm mặn nồng duyên ước hẹn trăm năm. Đời trai có mấy lần, hôm cưới em thì cưới ai. Sương gió mây ngần, phong ba bụi trần. Tương lai nhờ nhà vợ anh ơi. Nhờ nhà vợ anh ơi. Em đây nết na ngoan hiền, túi xuân trao trọn cho anh. Cho nè. Thương anh cho phát thật thà, cầu che kia người anh bước qua. Ta sẽ chung một nhà, đợi ngày ta kết duyên thôi. Trên cánh tay đầy vàng cho tình ta thêm đậm thắm. Có hai bên họ hàng, ta cạn chén rượu giáo bôi. Yêu đến khi ta già thì đầu bạc thì thôi. Xanh dài cô dâu hiền thương ba má của anh. Như thương ba mẹ mình phận con dâu em đã biết. Thêm đứa con thật ngoan hiền, hai bên họ hàng yên tâm. Sống bên nhau thêm mặn nồng duyên ước hẹn trăm năm. Người khắc đôi ta xanh duyên giờ chồng hứa. Trăm năm ta nghe đằng tình sâu. Mình đứng bên nhau xanh đôi trai tài gái sắc. Có ai xanh bằng ta sẽ chung một nhà. Đợi ngày ta kết duyên thôi. Trên cánh tay đầy vàng cho tình ta thêm đậm thắm. Có hai bên họ hàng, ta cạn chén rượu giáo bôi. Yêu đến khi ta già thì đầu bạc thì thôi. Xanh dài cô dâu hiền thương ba má của anh. Như thương ba mẹ mình phận con dâu em đã biết. Thêm đứa con thật ngoan hiền, hai bên họ hàng yên tâm. Sống bên nhau thêm mặn nồng duyên ước hẹn trăm năm. Dạ sắc son rồi đây sớm hôm chung một nhà
em thương cha mẹ già, bọn bè cùng đàn con. Còn anh một nắng hai sương anh chống chèo, còn lưng anh chéo chồng. Em ơi thế nhân đành rành, nửa kia đàn bà, còn nửa đây là đàn ông. Hai bên kết duyên vợ chồng, thế gian đầy tràn ngàn lời dèm pha. Vì đâu mình có tình ta, vì đâu mình cưới mình thề bên nhau. Em ơi dấu đời bệ dâu, một lòng dung đắp trọn đời ta có nhau. Đầu xuân không những có bìa thư, thêm cái bao lì xì. Nhưng mà vợ chồng mình vui hơn, chung tình một lòng giá sắt son. Rồi đây sớm hôm chung một nhà, em thương cha mẹ già, bọn bè cùng đàn con. Còn anh một nắng hai sương anh chống chèo, còn lưng anh chéo chồng. Em ơi thế nhân đành rành, nửa kia đàn bà, còn nửa đây là đàn ông. Hai bên kết duyên vợ chồng, thế gian đầy tràn ngàn lời dèm pha. Vì đâu mình có tình ta, vì đâu mình cưới mình thề bên nhau. Em ơi dấu đời bệ dâu, một lòng dung đắp trọn đời ta có nhau. Em ơi dấu đời bệ dâu, một lòng dung đắp trọn đời ta có nhau. Muốn em là má của con anh là sau này, muốn em là con của tiếng má anh lâu. Nhị bãi cao đường, cụ thể giao mãi đêm nay ta say ta mãi thắng hai. Không còn em là đời anh chẳng ý nghĩa gì, thế nên anh phải cố gắng. Bộn ba ngoài kia chục năm giờ cũng đã có dư gom về quê cưới nàng. Mời em đi về quê anh, treo xuống ba lá ngoài xa đá, ngoài hồ cá mình cũng ra. Được nhìn em luôn cười vui là đời anh mãi luôn an bình. Muốn em là má của con anh là sau này, muốn em là con của tía má anh lâu dài. Nhất mái thiên đình, nhì mái cao đường, cụ thể giao mãi đêm nay ta say ta mãi. Trần chất đường nhà anh cứ đi bằng sân đất không sao. Trưởng ra anh thân nhất lũ nhóc len bên giống qua đây anh cần tất. Làm vô miền Tây không có như còn phải dễ, chỉ cần gặp đầu anh luôn luôn cho phải lễ. Ba con lối sớm hộp bao em tai ghế, một đời yên ngắm khi có được chàng trai quê. Vậy nào người ơi ra ngay, vậy đi, vậy đi nè, vậy ăn cái gì cho nó. Ngồi mình lên xe qua tới thưa mẹ cha một bài ca hay bên nhà các thông gia. Mời em đi về quê anh, treo xuống ba lá ngoài xa đá, ngoài hồ cá mình cùng ra. Được nhìn em luôn cười vui là đời anh mãi luôn an bình. Muốn em là má của con anh là sau này, muốn em là con
giờ đây đã đến lúc rồi, chúng ta chung một nhà thôi. Nơi đâu bình yên bằng tình yêu của anh đối với em, không một câu dối gian. Muốn em là má của con anh là sau này, muốn em là con của tía má anh lâu dài. Nhất bái thiên địa, nhị bái cao đường, phụ thề giao bái, đêm nay ta say ta bái. Sông cũng lội mấy đèo anh cũng qua, mấy đèo cũng qua. Chứ thương em nào ngại chi đường xa, anh ước mong sao hai đứa chung một nhà. Dù đường gặp gần anh dẫn em đi, nhọc nhằn nào đâu xa chi, chỉ cần ta chung lòng. Nguyện thề trọn đời mặn nồng dậy tơ hồng dệt mộng quyến ương, về nhà trong một ngày lành cho đôi mình đẹp tình yêu thương. Chẳng chờ gì nữa em ơi, mình làm đám cưới nhanh thôi. Bà con cô bác hai bên cứ mong ngày ta sánh đôi. Cầu cao xin lễ sang thăm, giờ là tháng tốt 25, là đẹp cuộc tình cho đôi mình bạc đầu trăm năm. Rồi giờ em tính sao, rồi giờ em tính sao, rồi giờ em tính sao, tính sao, tính sao. Rồi giờ em tính sao, rồi giờ em tính sao, rồi giờ em tính sao, tính sao, tính sao. Người ta thường bảo, bảo sao nè, người ta thường bảo yêu là phải nói, giống như là đói thì mình phải ăn. Nhưng anh thích em mà em không chịu, tình hình hiện tại có vẻ khá cằn. Cứ nghĩ về em bao đêm thao thức nè, bứt rứt bần thân tay chân nè. Anh thương là thương em thiệt, nhưng mà còn chưa biết ngày nào em mừng. Alo. Cho anh hỏi là mấy giờ em ngủ, để anh thủ sẵn trước biết đường canh. Tội đi chơi một mình mà không ngủ, đêm nay lạng quạng trong mơ lại gặp anh. Đâu có ngại gì đâu, mấy sông anh cũng lội, dù mấy núi mấy đèo anh cũng qua. Bởi vì thương nên là anh chấp hết cho chọn chữ tình chữ nghĩa của đôi ta em ơi. Gặp gần anh dẫn em đi, nhọc nhằn nào đâu xa chi, chỉ cần ta chung lòng. Nguyện thề trọn đời mặn nồng dậy tơ hồng dệt mộng quyến ương, nhà trong một ngày lành cho đôi mình đẹp tình yêu thương. Chẳng chờ gì nữa em ơi, mình làm đám cưới nhanh thôi. Bà con cô bác hai bên cứ mong ngày ta sánh đôi. Cầu cao xin lễ sang thăm, giờ lành tháng tốt 25, là đẹp cuộc tình cho đôi mình bạc đầu trăm năm. Xin em chớ lo, dẫu còn nắng mưa dài dầu, dù giật đôi dù sao rơi, anh thương em nhất trên đời. Chẳng chờ gì nữa em ơi, mình làm đám cưới nhanh thôi. Bà con cô bác hai bên cứ mong ngày ta sánh đôi. Cầu cao xin lễ sang thăm, giờ lành tháng tốt 25, là đẹp cuộc tình cho đôi mình bạc đầu trăm năm. Em ơi chúng ta về nhà, quyết định hôm nay ra mặt với ông bà. Hai ta đã đi bên nhau biết bao ngày rồi, chắc để hôm nay xem ngày lành tháng tốt thôi. Đưa lên trên xe hoa rước dâu về nhà, hai bên thông gia cho phép cưới luôn nà. Dự tính cho tháng năm mươi mâm mướn thêm vàng nhạc, muốn càng thêm sung thì mời hát ca tê. Ngày ta ngủ cũng đã rồi ôi sao vui quá đi thôi, chú tâm lên đầu rồi mà thêm từ chẳng thấy đâu. Bà con
ngồi nói nạ lễ tân hôn chính thức được bắt đầu. Một tràng pháo tay cho cô dâu và chú rể cùng nắm tay đi lên trên sân khấu. Chúc hai bên được kết thành thông gia, đủ cây dao bôi xong đến mặt tung hoa. Chúc đôi uyên ương được sẵn bước cùng nhau nạ. Trải qua ngày tháng mà chẳng năm nào thương đâu. Cho phép cưới luôn nà, dự tính cho hơn 50 mâm mướn thêm vàng nhạc, muốn càng thêm sung thì mời hắn cà phê. Ngày tân hôn cũng đã đến rồi, ôi sao vui quá đi thôi, chùa tam lên đầu rồi mà thiếm tư chẳng thấy đâu. Bà con ơi nhớ đi tới đúng giờ trăm năm, chỉ có một lần bỏ hết công việc cứ để đó mai tính sao. Mời cô dâu chú rể cúi chào hai bên thông gia đi nào, càng hết ly này để rồi chúng chăm lo cuộc sống an nhàn để gia đình này của chúng ta vững vàng. Xin mọi người tập trung nghe tôi nói nạ lễ tân hôn chính thức được bắt đầu. Một tràng pháo tay cho cô dâu và chú rể cùng nắm tay đi lên trên sân khấu. Chúc hai bên được kết tình thông gia, dù khi giao môi xuân đến mây tung hoa. Chúc đôi uyên ương được sẵn bước cùng nhau nạ. Trải qua ngày tháng mà chẳng mang mà thương đâu. Đến bao ngày xuân đi qua, xin phép gia đình mẹ cha cho rước em về làm dâu, hai đứa sau này làm giàu. Kéo theo đàn trai mừng mâm, coi bối ngày ngày hài lắm. Nàng ơi anh tới, anh đón em về kết tình trăm năm. Đêm năm mới, ngày làm thơ, thương rồi nhớ mà có sao lòng thần thờ. Yêu là cưới, trên dưới hai nhà làm xuôi, ngủ bia chơi lén, chín tháng mười ngày có cục cưng nuôi. Sâu có đức tơ hồng thì cũng không làm cho ta xa cách nhau. Em trong gạo, anh cắm câu tính toán trong đầu, nhật nguyệt đông em về làm dâu. Đến bao ngày xuân đi qua, xin phép gia đình mẹ cha cho rước em về làm dâu, hai đứa sau này làm giàu. Kéo theo đàn trai mừng mâm, coi bối ngày ngày hài lắm. Nàng ơi anh tới, anh đón em về kết tình trăm năm. Giang nhét sắp sân, không khí tân hôn linh đình, ai cũng xì xăm đôi mình, nhìn tụi nó tinh bới bên. Nhậu sáng đêm, rượu năm lít bia năm chục lon, động phòng ăn ai lo cút lo cài. Thank you.
say. It felt like I knew that I always loved you. From the moment I heard your name, say for it thật tuyệt vời, khoảnh khắc ta có nhau trong đời. Yêu anh ước muốn bấy giờ ngày đây rồi, dù cho trái đất có vỡ đôi. Rồi bời để anh được thấy em luôn mỉm cười, và hãy luôn siết chặt tay nhé, mọi khó khăn cùng đương đầu, một hạnh phúc giữ gìn cho nhau. Now everything was perfect, I knew this love was worth it. I'm a miracle in the making. Until this world stops turning, I'll still be. I'm waiting to make that vow that I'll be by your side till the day I die. I'll be waiting till I hear you say I do. Something old, something new, something borrowed, something new. I'll be waiting till I hear you say I do. Chỉ cần mình cùng bên nhau, bao gian nan sẽ qua mau. Sẽ mãi luôn che chở em cuộc đời mãi sau. I do love you, yes I do love you. I'll be waiting till I hear you say I do. Cause I love you, love you. I'll be by your side. Now I wanna hear you say I do.